sound right, boys. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started. Ê, cái gì? 4 năm tỷ rồi. Lỗi gì vậy? Lúc này tôi hiện đang đến với khu vực Cần Giờ. Cần Giờ. Yeah. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. Rồi vô. Từ từ. Tao đi trước.
con 5.000 con thích em chơi. Mới vô hồ chị đi. Thích cầm đồ đi em. Mua gì đó anh trai. Còn cái hôm nay chị. Sao? Hai con này 100.000 nè Han. Ok. Hai con nha. Hai con này làm gì nướng nha. Tụi nướng không cho lấy gì đâu. Hai con này đi. Hai con ơi. Hai con, đây. Lấy nào lấy muốn luôn cho. Lấy đây nữa đi. Ví dụ nữa vậy. Nghêu đi. Nhiêu hết ở đó mà hai con mực. Nhiêu này như nào? Như nào? Của Nghệ đi. Lấy cái này đi. Cái này là cái gì? Rồi, hấp xả hay luộc gì đó. Lấy bàn này xem nào, mình đi đây xem nào. Cái này không? Con này là con gì đây? Cái này là gì? Cái gì? Ở đâu kiếm gì thôi. Biết sao lại nó vắng. Đậu mẹ thấu trên đây mẹ. Đậu vô kia ở dưới đoạn dưới kia. Không có ghi về sao uống đây. Đây, thằng nào. Còn một thằng nữa. Vũ. Lên Vũ. Ơi. Mấy đứa ở đây kìa. Đi ra hết cả lượt. Chết ra kìa. Một, hai, ba, vô.